Chia luôn. Nhưng bạn nào thua nhiều các đạo tràng các nơi đến độ mua của xe vé cho đấy không được bạn. Alo các bạn. Phải hỏi cái đồ anh nào xong phải bày dành một tràng vào tay cho giúp. Hay quá, sắp có 45 phút. Còn những đội nào thắng cuộc thì sẽ được mang món ăn lên. Cái là được tính cái dạo đậu đây ôi mọi người ông thì có nghĩa là bắt lại một ít ví dụ này Đừng đảo lộn với ăn nhá. Cái miếng này ban tổ chức đã chia các rổ Trần giữ tí hả? không tiền thì lấy ớt to. rất là đẹp. Ôi ai có bánh ra lên không? Mỗi đội chỉ được một quả cà chua thôi à? Nó không được đạt yêu cầu. Người cuốn nuôi cho sao bỏ này ra. Người cuốn này của nó. Rất là vô lý mà các bạn lại ăn Ba Hảo Linh thay ba như thế này. con chua này của sốt thì mình phải làm thế nào? Salad cái này cho vào cà rốt nhỉ? Đường nào đấy? Chỗ ngồi là đi đấy anh. Có thể đấy. Đây. có cái gì mà xanh cho nó rồi. Xanh đâu? Xanh đâu? Nhanh lên làm bắp nhanh lên. Rồi, nhanh rồi. Hai đội này à? Chưa giòn. Anh Chiến ơi, anh Chiến. Đầu đấy nó cái dày cho cái dày ăn. Sao lại lạ thế? Không, Cho cái này vào. Nhưng mà chưa bán được chấm đen bao giờ cả. đây này, đổ thêm đường đi. Cho băm bọn em tí này vào với. Tí dưới. Đừng không phải anh ý. Thêm một lọ đường. Chắc mình vào anh đừng nào vào cơ đấy. Phải có xì dầu để làm nước mắm. Đừng dán hết lem nhá, phải nấu canh nữa đấy. Ôi, không làm sẵn một chảo rồi. Cái là xong hả? Được rồi. Cái này cho gì Nước chấm ngọt à? Không, nước chấm này. Bây giờ cho thêm. Em cho mì chính đúng không? Chưa có vị cay. Ăn nhau. Em ơi. Hoa cà rốt à? Đấy kìa. Em quý nhất của nhóm. Nào, vỡ cái này là không đổ cái này nó là Không đủ xăng.
Cần thuốc khác thì đấy. Đưa khác thì đưa em ra ngoài ra rồi khác cho. Một đợi đến bao giờ? Bằng mấy phút giây thôi. Không tinh à? Cà chua không dễ hơn à? Đây, không đây phải tỉa vòng tròn. Mọi người ơi. Thôi anh ơi không quá. Anh tỉa đi này. Anh có thể làm cái này để đi mà. Này. Nè. Thơm nhờ? Ông ăn xong mùi rồi à? Chồng này chị ơi thử vị đi chị. Mình cho bài đá em. Có nhiều anh như nào đây? Dứa đâu? Rau mùi mà. Cái này không? Đâu này? Để đâu đây à? Mình chắc chắn là điểm nhanh nhất rồi. Điểm cho mọi người. Và Nhóm 1 hay nhóm 2? đây là nhóm 1. 1, nhóm 2, nhóm 3 để trong. Đây nhóm 3 để trong. Cái này ạ? Đây cả chấm 2. Ông ơi cho con nhờ. Bíp mọi người ơi, mọi người ơi. Theo quy định là chỉ được có 3 món thôi này. Rồi một ở bên này. Bác cứ vào. Anh và hai sư cô nữa. Rồi, bây giờ thế này. Giờ chúng ta này nói tất cả ra qua phim bài cao này là các cụ cũng ăn bằng với cả ví dụ ăn hương ăn hoa khi đến món thịt thơm ngon nóng sốt sạch sẽ nguyên tắc của các chính nhà bây giờ nhất nhân là giảm tài là mình tránh gì cả nấu làm sao nó ngon nhá, nước chấm phải nói đây không biết đội nào đây thì cái này ngon nhất. Của Giang đi mắt canh nước chấm cứ bạn cái đấy luôn thì là đông đây này là nước đậm đà. Thế này đây là nước chấm rồi, còn đây ạ. Còn cái kia là nước cũ đấy. Trình bày đấy ạ. Vâng ạ. Nem của ai được chấm là gì? Nem nước bố là cái này.
Quang đẹp. Đúng nhá. Dạ, được á. Công nhận cái đội này nấu canh ngon. Công tư phân minh nhanh ạ. Thầy đã để thầy trận điểm. Tôi không biết đội nào, đội này là chất lượng nhất. Cũng nặng đấy, người ta làm khô. Đấy. Đội này cũng ngon nhưng mà các món nấu hơi nhiều. Có nhiều quá. Tí nữa mày về đây tao đuổi về đây. Đúng rồi.